Nếu nhìn dự án đường sắt cao tốc Bắc Nam chỉ bằng con số 67 tỷ đô la Mỹ, nhiều người sẽ nghĩ ngay đến câu hỏi quen thuộc: Việt Nam ta có phụ thuộc vào nước ngoài hay không, và Việt Nam ta liệu tự làm được cái gì ở trong phần này? Nhưng nhìn kỹ cái phần dự án, đặc biệt là những chính sách ban hành đầu năm 2026, bức tranh hiện ra lại rất khác. Lần đầu tiên, Việt Nam có thể chủ động được phần dài nhất và quan trọng nhất của chuỗi giá trị ngay trên sân nhà của mình. Nói qua một chút, mặc dù đã rất quen thuộc rồi thì vẫn phải nhắc đến. Dự án đường sắt cao tốc Bắc Nam là công trình hạ tầng lớn nhất từ trước đến nay của Việt Nam, với tổng vốn khoảng 67 tỷ đồng, dài hơn 1.500 km, chạy dọc trục Bắc, Trung, Nam. Và dự án này rút ngắn đáng kể thời gian di chuyển giữa hai đầu đất nước. Nhưng điều đáng nói của dự án này không chỉ là tốc độ hay con số đầu tư khổng lồ, mà là cách Việt Nam chọn phương án để thực hiện. Thay vì phụ thuộc hoàn toàn vào nước ngoài, Việt Nam chủ động nắm những phần dài nhất và nặng nhất của dự án như hạ tầng, nền, cầu, hầm, đường ray, tự sản xuất vật liệu cốt lõi, đặc biệt là ray thép, thông qua cơ chế ưu tiên doanh nghiệp trong nước và đặt hàng dài hạn. Vậy thì làm một cái tuyến dự án đường sắt như là đường sắt cao tốc Bắc Nam thì gồm những cái mảng lớn nào? Trong một cái tuyến đường sắt cao tốc bất kỳ có thể chia làm 3 mảng lớn. Mảng đầu tiên đó là hạ tầng và thi công. Mảng thứ hai đó là mảng vật liệu cốt lõi như là ray và thép. Và mảng cuối cùng, mảng thứ ba đó là công nghệ và vận hành. Trên thực tế, hạ tầng và vật liệu mới là phần chiếm nhiều tiền, nhiều thời gian và nhiều lao động nhất. Dù không đẹp đẽ, không hào nhoáng, không sang xịn mịn bằng công nghệ tàu chạy mấy trăm km một giờ. Và đây chính là chỗ Việt Nam đang dồn lực để tự chủ tối đa. Nhờ cách làm như vậy thì dự án đường sắt cao tốc Bắc Nam sẽ giảm phụ thuộc vào nhập khẩu, tạo nền móng cho một ngành công nghiệp đường sắt nội địa của Việt Nam. Còn vai trò của đối tác nước ngoài, kể cả Trung Quốc, chủ yếu nằm ở những khâu công nghệ mà Việt Nam chưa tự làm ngay được. Ở phần sau thì chúng ta sẽ tìm hiểu xem là một cái nước như là Trung Quốc, Nhật Bản hay là một quốc gia phát triển ở châu Âu hay là Mỹ có thể tự làm đường sắt của mình bao nhiêu phần, đang nói đến đường sắt cao tốc. Và chúng ta đang nói đến ray thép, phần mà Việt Nam rất mong muốn để tự chủ. Thì trong bất kỳ cái tuyến đường sắt nào, ray thép luôn là xương sống. Với đường sắt cao tốc yêu cầu còn khó hơn. Ray phải cực bền, phải chịu tải lớn, sai số gần như bằng không và tuổi thọ tất nhiên phải tính bằng hàng chục năm. Trước đây gần như là cái vùng mà Việt Nam chưa thể đụng đến, bởi vì làm đường sắt thì phải nghĩ ngay đến nhập khẩu ray từ nước ngoài. Nhưng đến thời điểm này, tập đoàn Hòa Phát là doanh nghiệp Việt Nam duy nhất đã chủ động bước vào mảng khó nhất, đầu tư dây chuyền sản xuất ray thép chuyên dụng, khởi công nhà máy tại Quảng Ngãi và sẵn sàng cung cấp ray cho cả đường sắt cao tốc lẫn metro. Đáng nói hơn, Hòa Phát làm việc này khi chưa có đơn đặt hàng chính thức, với dự án khoảng 10.000 tỷ đồng, công suất thiết kế 700.000 tấn mỗi năm. Đây là một cú đặt cược dài hạn, đi trước chính sách và gắn thẳng với chiến lược hạ tầng quốc gia. Nhưng tại sao lại không phải là Trung Quốc, và tại sao Trung Quốc lại không có cơ hội? Thì Trung Quốc chắc chắn rồi, họ không thiếu công nghệ, họ cũng không thiếu kinh nghiệm làm đường sắt cao tốc. Nhưng trong dự án đường sắt cao tốc Bắc Nam này, cái thứ họ thiếu không nằm ở kỹ thuật mà nằm ở những cái thứ rất là Việt Nam. Thứ nhất đó là cơ chế đặt hàng thay vì đấu thầu giá rẻ đã làm thay đổi cuộc chơi. Trước đây doanh nghiệp Trung Quốc rất mạnh ở chỗ bỏ giá thấp để thắng thầu, nhưng với cơ chế mới, giá không còn là ai rẻ nhất thì thắng, mà được tính theo chi phí hợp lý cộng với biên lợi nhuận định mức. Và thứ hai, khi mà doanh nghiệp Việt Nam làm được thì Việt Nam cũng không có lý do gì để mở cửa cho hàng nhập khẩu tràn vào. Ray thép, hạ tầng, thi công, những phần nặng nhất nếu trong nước đáp ứng được thì ưu tiên dùng hàng nội địa, tất nhiên rồi. Trung Quốc lúc này thì sẽ tham gia ở những cái khâu khác. Thứ ba, đó là từ góc nhìn của chúng ta thì một tuyến đường sắt dài hơn 1.500 km chạy xuyên suốt đất nước rõ ràng không thể đặt toàn bộ sinh mệnh vào tay một nhà cung cấp nước ngoài duy nhất. Đây không phải là chuyện của Việt Nam, mà bất kỳ quốc gia nào làm hạ tầng xương sống cũng đều nghĩ như vậy. Có hợp tác nhưng mà tránh rơi vào cảnh lệ thuộc vào nước ngoài. Nếu phải ví von cho dễ hình dung thì Việt Nam không làm phần hào nhoáng, không làm phần bóng bẩy, đó là đoàn tàu cao tốc, mà chọn nắm xương sống và cơ bắp của cả hệ thống. Đoàn tàu nó giống như là bộ mặt của cái tuyến đường sắt này, còn Việt Nam chúng ta có xương, có cơ. Nghe thì có vẻ không hào nhoáng nhưng đây lại là lựa chọn có lợi nhất về lâu về dài. Thì nó có lợi ở những điểm nào? Có lợi về cái độ bền chiến lược của ta, hạ tầng, ray thép, nền đường, cầu hầm, bảo trì. Đây là những cái thứ tồn tại vài chục năm, thậm chí là cả trên trăm năm. Công nghệ tàu có thể thay thế sau 10-15 năm, hệ thống điều khiển có thể nâng cấp, nhưng ray đã đặt xuống đất thì rất khó để mà thay. Khi mà Việt Nam đã nắm được phần này thì Việt Nam sẽ giữ được quyền chủ động lâu dài và không bị phụ thuộc bởi nhà cung cấp nước ngoài nữa. Cái lợi tiếp theo của Việt Nam khi mà chúng ta tự chủ cái phần ray đó là việc làm và kinh tế. Những cái phần này thì chiếm khối lượng vật tư khổng lồ và cần rất nhiều người cùng làm, cần rất nhiều lao động.
xi măng, sắt thép, cơ khí, vận tải, thi công cho đến bảo trì suốt đời của dự án. Tức là ngay cả làm xong rồi thì vẫn cần người để làm, để mà bảo trì nữa. Và lúc đó chính là lao động của Việt Nam, khi làm cũng là lao động của Việt Nam. Làm chủ được các khâu đồng nghĩa với việc tiền đầu tư ở lại trong nước, tạo ra hàng nghìn việc làm và nuôi sống cả một chuỗi doanh nghiệp phụ trợ, thay vì tiền phải chảy ra nước ngoài. Cái nữa là ta làm rồi thì ta đã có kinh nghiệm. Khi đã tự làm được hạ tầng và dây thép cho đường sắt cao tốc thì cái kinh nghiệm này không chỉ dùng cho một dự án, nó có thể mở rộng sang metro, tức là đường sắt ở trong các thành phố, rồi là đường sắt quốc gia, thậm chí là xuất khẩu ở trong tương lai cũng không phải là chuyện đùa. Nói cách khác, Việt Nam không chỉ xây một tuyến đường mà đang xây dựng luôn năng lực sản xuất hạ tầng cho nhiều thập kỷ sau. Và cái lợi cuối cùng, khi mà xương sống đã nằm trong tay của mình, công nghệ đã nằm trong tay của mình, thì việc nhập công nghệ ở các khâu còn lại sẽ không còn là thế bị động nữa. Chúng ta có thể mua công nghệ theo kiểu là cần gì thì mua đấy, chọn đối tác tốt nhất, yêu cầu chuyển giao và thay đổi nhà cung cấp khi cần. Công nghệ lúc này chỉ là phần bổ sung, chứ không phải là một thứ mà khiến cho Việt Nam phụ thuộc hoàn toàn. Mở rộng ra thì người ta sẽ tự hỏi là bây giờ Việt Nam có thể làm được một số phần như vậy. Thế thì những cái nước khác, những nước đã làm có rất nhiều kinh nghiệm rồi, họ có làm được từ A đến Z hay không? Hay là vẫn phải phụ thuộc vào nhà thầu của nước ngoài? Sự thật là không có bất kỳ một quốc gia nào từ đầu đã tự làm được mọi thứ trong đường sắt cao tốc, kể cả những nước được xem là ông lớn như là Nhật, Pháp hay là Trung Quốc. Và chúng ta cần phải so sánh với cái cột mốc từ đầu, bởi vì Việt Nam đang làm từ đầu. Với Nhật Bản, khi Shinkansen ra đời vào thập niên 1960, Nhật đã rất mạnh về cơ khí, công nghiệp nặng và xây dựng hạ tầng. Nhưng không phải mọi thứ đều do Nhật tự nghĩ ra từ con số 0. Nhiều tiêu chuẩn kỹ thuật, tư duy tổ chức vận hành, thậm chí cách tiếp cận an toàn đường sắt ban đầu chịu ảnh hưởng không nhỏ từ Mỹ và châu Âu. Cái hay của Nhật đó là họ không cố để ôm hết ngay, mà tập trung làm thật chắc cái phần hạ tầng, sản xuất trong nước và bảo trì dài hạn. Sau hàng chục năm vận hành, va vào thực tế, sửa sai và nâng cấp, Nhật mới dần hoàn thiện bộ não công nghệ của mình và bắt đầu xuất khẩu Shinkansen ra thế giới. Với Pháp thì sao? Pháp thì có hệ thống tàu cao tốc được gọi là TGV. Pháp thì rất mạnh về động cơ, điện khí hóa, thiết kế đoàn tàu tốc độ cao. Đây là những mảng có truyền thống công nghiệp lâu đời của nước này. Nhưng mà khi triển khai mạng lưới đường sắt cao tốc trên quy mô quốc gia và châu Âu, Pháp cũng không thể làm một mình. Họ phải hợp tác sâu với những tập đoàn khác về tín hiệu, về tiêu chuẩn an toàn, về linh kiện, về phần mềm điều khiển. Pháp chọn cách giữ những khâu cốt lõi trong tay mình, còn lại thì chia việc trong một hệ sinh thái công nghiệp tập trung. Trung Quốc chính là ví dụ rõ ràng nhất cho con đường mua của nước ngoài, học rồi là tự làm. Giai đoạn đầu Trung Quốc mua công nghệ từ Nhật, Pháp và Đức cũng như là Canada, rồi là gom đủ những trường phái công nghệ đường sắt cao tốc trên thế giới. Họ không giấu giếm ý đồ của mình, cũng không ngại việc học người khác. Nhưng điểm mấu chốt là Trung Quốc giữ rất chặt phần hạ tầng, thi công, vật liệu và sản xuất trong nước, đồng thời gắn việc mua công nghệ với yêu cầu chuyển giao vào nội địa hóa. Sau khoảng 10-15 năm, họ mới dần hình thành được hệ sinh thái và gần như tự chủ, cũng như bắt đầu xuất khẩu ngược công nghệ, tàu và mô hình đường sắt cao tốc ra nước ngoài. Như vậy là chúng ta thấy, ở những cái bước đầu như Việt Nam đang làm bây giờ thì không một nước nào làm được hết cả, không một nước nào full option được cả, không nước nào tự làm từ A đến Z được. Điểm chung của tất cả các quốc gia làm đường sắt cao tốc thành công đó là không ôm hết mọi thứ cùng một lúc, luôn giữ trong tay một phần khó thay thế và tồn tại lâu nhất như là hạ tầng, vật liệu, bảo trì. Và với công nghệ cao thì mua trước, học kỹ rồi học làm chủ dần theo thời gian. Trong cái bối cảnh này thì con đường Việt Nam đang đi cũng không hề xa lạ, thậm chí có thể nói là rất chuẩn bài. Việt Nam chọn làm chủ trước những phần xương sống như là hạ tầng, dây thép, thi công và bảo trì. Còn cái phần bộ mặt như là đoàn tàu thì chúng ta sẽ mua công nghệ ở nước ngoài, hợp tác, học hỏi và nâng cấp từng bước. Đó cũng chính là con đường mà Nhật Bản, Pháp và Trung Quốc đều đã đi, chỉ là khác nhau ở tốc độ, ở điều kiện của từng nước và điểm xuất phát mà thôi. Tổng kết lại, dự án đường sắt cao tốc Bắc Nam không chỉ là câu chuyện từ Hà Nội vào thành phố Hồ Chí Minh nhanh hơn, nó là phép thử cho một tư duy mới. Việt Nam không còn chỉ là người mua hạ tầng mà bắt đầu là người sản xuất hạ tầng được rồi. Khi dây thép được sản xuất trong nước, khi doanh nghiệp nội địa nắm các hợp đồng dài hạn, khi chuỗi cung ứng hình thành thì dù có là Trung Quốc, Nhật Bản hay châu Âu tham gia, vai trò của họ cũng chỉ là đối tác công nghệ, không phải là những người cầm trịch toàn bộ cuộc chơi. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Và nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo cũng như là chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới,
Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.